Xin chào anh em, thì hôm nay mình có hẹn với anh em Motorbiker ba miền ở khu vực miền Bắc. Bọn mình sẽ tập trung ở hai con rồng rồi sẽ đi lượn vòng bo rồi sẽ ăn uống xong thì sẽ lượn lên cầu Nhật Tân một chút. Đó là lịch của ngày hôm nay. Thì nhóm mình đây thì mọi người có gì ủng hộ nhá, kể cả mọi người không có xe hay là có xe thì đều được vào nhá, chỉ cần chung đam mê là đi mô tô thôi, ok. Và có nhiều đam mê về ô tô này, mong ước sau này có một chiếc ô tô này, nói chung là bla ok, bắt đầu thôi. Đây là đội của mình, bây giờ bắt đầu là mình sẽ dẫn đoàn anh em đấy. Đây, rồi mình làm rồi mẹ. Bây giờ đi lượn đường xong này bắt đầu đi chụp ảnh. Này có thấy vệ xe anh, thấy vệ thêm xe về thấy xe anh mạnh hơn bao nhiêu không? Anh ghi RR là thành con MotoGP ở trong trực luôn. Ủa địt mẹ MotoGP rồi. MotoGP là giới thiệu các bạn nào. Anh này cùng phụ xe nó một đe. Đây là xe mình nhá, mọi người cố gắng xem xong rồi nhớ đăng ký kênh nhá. Đấy thì anh em vẫn đang quay này. Theo thì bọn mình sẽ đi lượn buổi học của team mình hôm nay. Mình không quay bằng Zin nữa tại vì mang nặng lắm, rất hổ con kia ra đây. Quay bằng tay nên là hơi rung ấy. Đó. Đây là các thành viên của đội mình. Đây các thành viên đăng ký kênh của mình nhá, Thám Vlog. Hello. Yeah. Hello. Không được quay à? Tùng ơi sao buồn đấy bạn ơi? Hello. Quay lại đi bạn ơi. Yeah. Đang thử bộ